Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 132, sau thời gian chờ đợi, vòng thứ 2 lôi đài chiến cũng bắt đầu. Rất nhanh, nhóm thi đấu 161 đã xảy ra một cuộc chiến lớn khi Ma Chủy gặp Dã Nhân. Cũng trong lúc đó, ở tại bên ngoài, bố Lạc Lâm cùng ông ngoại của mình cũng đang chăm chú quan sát Nạp Bỉ Ni di chuyển. Theo lời của ông ngoại bố Lạc Lâm, ở vòng thi đấu này, Hồng chính là mục tiêu phải loại bỏ hàng đầu. Theo ánh mắt họ nhìn lên, rất nhanh, Nạp Bỉ Ni đã tìm thấy Hồng. Ngay lập tức, giữa hai người này lại có một trận chiến vô cùng quyết liệt xảy ra. Giữa không trung, hai người liên tục va chạm. Khoảnh khắc mỗi lần hai người đánh vào, kinh khí lại không ngừng lan ra, tiếng liên cam va chạm cũng ầm ầm vang lên. Vừa đánh, thanh âm của Nạp Bỉ Ni vừa vang lên quát: "Ngân Hà sẽ là của ta, trận chiến này hãy dùng hết toàn lực đi." Dứt lời, hai người lại tiếp tục giao chiến. Có thể nói, đao pháp của Nạp Bỉ Ni là vô cùng ảo diệu. Thế nhưng, Hồng nhờ có lĩnh vực cũng không thua kém đối thủ chút nào. Cứ thế, hai người chiến với nhau bất phân thắng bại, cuộc chiến kéo dài, hai người vẫn không ai hơn ai. Bên ngoài, theo dõi trận chiến của Hồng, La Phong cùng Lôi Thần cũng vô cùng chăm chú. Giờ khắc này, mọi người vô cùng hồi hộp. Ở bên ngoài, quan sát trận chiến này, vị quân chủ kia cũng vô cùng hài lòng khi thấy Hồng sử dụng lĩnh vực một cách thuần thục như vậy. Theo ánh mắt mọi người nhìn lên màn hình, lúc này Dã Nhân cũng đang tẩn cho Ma Chủy một trận đau đớn, thân thể Ma Chủy liên tục đập vào chướng ngại vật. Đến cuối cùng, cho dù Ma Chủy xuất sắc, thế nhưng hắn ta vẫn bị Dã Nhân đánh bại. Ngay sau đó, Dã Nhân đã liền di chuyển về phía Hồng. Cùng lúc này, đúng vào khoảnh khắc Nạp Bỉ Ni cùng Hồng đang giao chiến quyết liệt, thì bất chợt thân ảnh của Dã Nhân phóng xuống đẩy lùi hai người lại. Nhất thời, một vụ rung động ầm ầm bạo phát. Hồng cùng Nạp Bỉ Ni thấy Dã Nhân xuất hiện thì vô cùng kinh ngạc. Còn Dã Nhân, giờ khắc ấy, hắn ta muốn một mình cân hai người Hồng cùng Nạp Bỉ Ni một lúc. Bởi vậy, tiếp theo đây, cuộc chiến trong nhóm 161 là hết sức khó đoán. Không hiểu diễn biến sau đó như thế nào, Hồng còn gặp phải một tên sử dụng băng, khiến anh ấy phải gặp phải vô vàn những khó khăn. Cứ thế, trong khi Hồng chiến đấu thì ở bên ngoài, rốt cuộc cũng đến lượt La Phong xuất chiến. Lần này, La Phong được xếp ở nhóm có rất nhiều nhân vật mạnh. Rất nhanh, ở vị trí trung tâm, thân ảnh người quản lý đã vang lên nói: "Các vị, trận đấu bắt đầu." Dứt lời, La Phong cùng 99 thiên tài liền biến mất. Ở bên ngoài, thấy La Phong xuất chiến, tất cả mọi người ánh mắt đều dõi theo. Giờ khắc đó, cho dù gia đình La Phong hay bất kể ai cũng hồi hộp chờ đợi. Và rốt cuộc, không lâu sau, tất cả đã xuất hiện ở bên trong đấu trường. Nghe vài lời giới thiệu, ngay sau đó, tất cả cũng liền tản ra. Rất nhanh, vừa khi xuất hiện, La Phong đã bị hai tên vây công. Chỉ trong tích tắc, đám người kia không nói nhiều đã bao vây anh ấy và công kích. Trong tay họ, vũ khí cứ thế ập xuống, chỉ trong tích tắc đã dồn La Phong xuống thế hạ phong và phải liên tục chống đỡ. Mặc dù vậy, La Phong vẫn rất bình tĩnh. Chỉ trong giây lát, anh ấy đã cẩn thận hóa giải tình thế vây công và đẩy lùi đối thủ. Cứ thế, màn chiến đấu đặc sắc diễn ra quyết liệt. Tuy nhiên, cho đến cuối cùng, hai tên kia vẫn bị La Phong đánh bại, bọn họ cứ thế bỏ mạng trong trận chiến. Thế nhưng vẫn chưa dừng lại, La Phong vừa lấy mạng xong hai tên, anh ấy lại tiếp tục lao về phía một đám người khác giao chiến. Lần này, cuộc chiến còn quyết liệt hơn trước, điều này cũng bởi đối thủ của La Phong đã mạnh hơn một chút. Ở bên ngoài, trên trăm vạn khán giả từ đế quốc Hắc Long Sơn mắt trợn ngược, bọn họ vừa vui mừng vừa kinh ngạc, không ít người kích động. Bên trong phòng theo dõi, chứng kiến La Phong từng bước đánh bại đối thủ, ánh mắt mọi người liền tỏ ra vui sướng. Còn La Phong, bên trong trận thi đấu, anh ấy cùng đối thủ va chạm rất quyết liệt. Bây giờ, anh ấy rốt cuộc cũng phải xuất ra diễn thần binh. Nhất thời, khi nó được xuất ra, đối thủ nhìn thấy cũng phải giật mình sợ hãi. Thế nhưng, bọn họ vẫn quyết chiến với La Phong đến cùng. Mà dù vậy, cuối cùng, hai người này vẫn phải bỏ mạng. Kế tiếp, mục tiêu của La Phong là một người tên Tân Thứ Lý. Rất nhanh, xác định được đối thủ, La Phong cũng liền vọt tới. Tuy nhiên, ngay khi gặp người này, La Phong lại bị một gã tên Phủ Hy Kim ngăn cản. Thế nhưng La Phong không sợ, anh ấy biết người này không thể hơn mình được, vì thế thanh âm liền vang lên nói: "Phủ Hy Kim, người không phải đối thủ của ta, tránh ra, bằng không ngay cả lôi đài quân chiến người cũng sẽ không thể thông qua." Nghe thế, tên kia sau một hồi suy nghĩ cũng liền tránh đi. Thấy vậy, La Phong liền đuổi theo Tân Thứ Lý. Ngay sau đó, hai người đã xảy ra một cuộc chiến vô cùng ác liệt. Và liệu rằng kết cục của Hồng và La Phong tại trận chiến này sẽ là như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Đến đây thì hết tập 133 Thung Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.